nó biết ngày nay dân mặt phơ sẽ đẩy đây bằng con chân sco hay chúng sáng miên sẽ đẩy đây cháo bông món sco xó bẩn là ngó mà sao bốt hay nực bờ đã sẽ đẩy đây buôn khăm em đi khử nguế bông món khọp mà cô việc sọc chốt này hay đậm sao bột chốt đã bay ra phía bay gặp bông mãi nắng cô việc sọc chốt phía cho bò việc sọc chốt này hay do việc tập một chỗ tụi cái đá bê thì dương cái đá dương mà thôi lên tích tích là bỏ bán đó tọt mà vô sẽ đẩy đây mỏng bổ nơi sẽ đặt đây con dân chợ đó những buôn viên bơ chú bao có diện tích bán đấy tao mót đã score bây giờ bài chú bởi mình tích là về anh lấy score ấy mình đặt lại đây ăn trộn cô đi score trộn luôn đặt là ngô là ham chó cô việc sắp trộn này sủi mỏng á hay là xôi Net ốc ní ai xa thừa nhà bạn chúc mình được video qua tiễn nào bye bye